小医仙以恶难毒气困住谢必言，萧炎成功在最后关头将剧毒击中了他真正的目標。所折服的眾人情不自禁為萧炎奉上，最先卻遭手下聯手背叛。Lúc này, ngay khi thân thể băng hà bị chấn bay xuống mặt đất, hắn ta liền nằm im bất động, sinh mệnh cũng liền bị chấm dứt. Thấy vậy, Tiêu Viêm lạnh lùng nói, ngay cả nhị tinh đấu tông của băng hà cốc cũng không chịu nổi một đòn. Dứt lời, ánh mắt anh ấy liền nhìn về phía xa. Theo ánh mắt Tiêu Viêm nhìn lên, phân thân sau khi thi triển Tam Thiên Lôi Động, chỉ thấy phía xa đạo ánh sáng như tia sét xuất hiện rồi nổ tung. Tích tắc sau, toàn bộ đám đệ tử băng hà cốc thân thể đều bị đập bay vào vách đá và trực tiếp bỏ mạng tại chỗ. Cùng lúc này, ở phía xa, thân thể băng phù cũng bị Thiên Hỏa Tôn giả hành cho ra bã. Cuối cùng, một chưởng tung ra, ông liền đập bay thân thể tên kia vào vách đá, khiến một trận rung động bạo phát, hắn ta cứ thế trực tiếp bỏ mạng. Làm xong, vị lão nhân kia lẩm bẩm nói: Hai, không có thân thể, đúng là vô cùng phiền toái, chỉ là thu thập một tên đấu tông mà cũng rắc rối như vậy. Thiên Hỏa Tiền Bối xin yên tâm, dược liệu đã chuẩn bị tốt, chắc không lâu nữa thì người cũng có thân thể lại rồi. Lời Tiêu Viêm vừa dứt thì ở phía xa, Địa Yêu Khôi cũng tẩn cho băng nguyên một trận như tử, thân thể lão ta liên tục bị đập bắn ra xa. Cuối cùng, hắn ta không chịu nổi nữa mà bị Địa Yêu Khôi một quyền đánh bay xuống dưới và nằm thoi thóp dưới mặt đất. Đến khi Lồm Cồm bò dậy, nhìn thấy băng hà cùng băng phù bỏ mạng, băng nguyên gầm gừ nói: các ngươi trốn không thoát đâu. Nghe vậy, Tiêu Viêm cười nhẹ quát: ta cần biết một số chuyện. Ngươi nghĩ ta sẽ nói sao? Còn không nói ư? Dứt lời, Tiêu Viêm liền dùng hỏa diễm trong tay thiêu đốt, khiến hắn ta hét lên đau đớn. Vừa làm, anh ấy vừa quát: làm thế nào để giải trừ băng tôn kình? Không có, trừ khi được cốc chủ băng hà cốc ra tay, nhưng mà các ngươi còn chưa có bổn sự như vậy. Nghe thế, ánh mắt Tiêu Viêm hiện lên sát ý, một cước đánh mạnh lên người tên kia, chấm dứt sinh mệnh của hắn. Phía xa, nhìn ba người Tiêu Viêm, Tiểu Y Tiên gương mặt liền hiện lên một nụ cười nhẹ. Thế nhưng ngay sau đó, vết thương trong cơ thể của nàng lại đột nhiên phát tác, trên miệng lập tức phun ra một ngụm máu. Giờ khắc đó, toàn thân Tiểu Y Tiên đã tái nhợt, cứ thế thổ huyết. Chứng kiến nàng bị như vậy, Tiêu Viêm cũng ngay lập tức chạy tới đỡ lấy Tiểu Y Tiên vào lòng, vội vàng nói: chúng ta phải mau chóng tìm nơi chữa thương cho cô ấy trước. Nghe vậy, mọi người gật đầu, ngay lập tức tất cả liền phóng người ra khỏi hang động. Không lâu sau, mọi người đã đáp xuống một nơi khác. Vừa đáp xuống, Tiểu Y Tiên đã yếu ớt nhìn Tiêu Viêm nói: chưa đến 1 năm mà huynh đã đột phá đấu tông, mà độc ban được giải quyết rồi sao? Hiện tại không phải lúc quan tâm cái đó, để ta xem thương thế của muội đã. Dứt lời, Tiêu Viêm liền dùng hỏa diễm đặt sau lưng Tiểu Y Tiên. Làm xong, anh ấy nói Hân Lam chăm sóc Tiểu Y Tiên một lát, còn mình, Tiêu Viêm đi chuẩn bị một cái ao nhỏ chứa đầy dược liệu ở bên trong. Sau đó, khi mọi thứ hoàn thành, Tiêu Viêm cũng liền nói Tiểu Y Tiên đi vào trong đó. Nghe thế, Tiểu Y Tiên cũng liền làm theo. Rất nhanh, bàn chân khẽ động, nàng bước từng bước xuống mặt nước. Thế nhưng, nàng bước chân tới đâu, nơi đó liền bị đóng băng, hơi lạnh lan tràn nơi đây. Nhìn tình huống này, hỏa diễm trên tay Tiêu Viêm rất nhanh hiện ra. Theo thủ ấn kết thành, anh ấy liền nâng cơ thể Tiểu Y Tiên lên và bắt đầu thi triển bí pháp. Nhất thời, theo bàn tay khẽ động, bên trong tầng năng lượng màu xanh của Tiêu Viêm, một màu vàng đã liền xuất hiện và vây quanh Tiểu Y Tiên. Càng ngày, theo thủ ấn của Tiêu Viêm biến đổi, màu vàng mang theo dược liệu tới từ mặt nước phía dưới càng chảy lên cao và dung nhập vào cơ thể Tiểu Y Tiên. Sau một hồi, khi những dược liệu hoàn toàn được nàng hấp thu hết, ánh vàng cũng biến mất. Ở giữa trung tâm, bàn tay Tiểu Y Tiên cũng liền kết ấn. Nhất thời, từ bên trong cơ thể của nàng, một luồng năng lượng màu tím bạo phát phá tan hỏa diễm của Tiêu Viêm đang bao phủ cơ thể nàng ở bên trong. Kinh khí bạo phát ra khắp nơi này, làm hang động rung động kịch liệt. Thậm chí, nó còn khiến đất đá bên ngoài ập xuống che khuất cửa động. Cứ như thế, quá trình khu trừ băng chi lực đã hoàn thành. Nhìn Tiểu Y Tiên, Tiêu Viêm cười nói: muội thấy thế nào rồi? Cảm ơn huynh, ta thấy ổn hơn rồi. Trong thời gian tới, ta sẽ tìm ma hạch của thiên độc hạt long thú để có thể khống chế ách nan độc thể cho muội. Ở gần đây cũng có thiên độc hạt long thú, ta đã từng gặp qua nó. Có ư? Là cấp bậc nào vậy? Nó đã hóa thành hình người, có thể là ma thú cấp 7, thực lực khoảng chừng bát tinh đấu tông. Được, muội chữa thương đi, ta đi làm một số việc, làm xong chúng ta sẽ động thủ với thiên độc hạt long thú. Nghe thế, Tiểu Y Tiên gật đầu cười nhẹ. Cũng trong lúc đó, ở tại hang động, nơi xảy ra cuộc chiến lúc trước, bất ngờ xuất hiện một lão gia hỏa chột mắt tên Băng Nhàn. Bên cạnh hắn là khá nhiều người có thực lực mạnh mẽ. Kiểm tra bên trong không có ai, lão liền sai đám đệ tử kia đi tìm kiếm xung quanh nơi này. Nghe lệnh, đám người kia cũng liền rời đi, còn mình, lão ta liền tiến về phía trước. Ngay sau đó, bàn tay khẽ động, trên tay lão ta liền xuất hiện một mảng xương băng. Rất nhanh, ngay khi lão ta thi triển bí pháp, kinh khí liền bắn ra xung quanh, bên trong quả cầu băng bất chợt hiện lên hình ảnh Tiêu Viêm. Chứng kiến thủ phạm lấy mạng 3 tên trưởng lão của băng Hà Cốc, Băng Nhàn vô cùng tức giận. Nhất thời, quả cầu trên tay liền bị lão bóp nát. Ngay lập tức, lão ta liền dẫn theo đám người kia rời khỏi nơi này và trở về băng Hà Cốc.
Thời gian qua đi, không lâu sau, Tiêu Viêm cùng Tiểu Y Tiên đã xuất hiện ở tại vùng đất âm u quỷ dị, tràn đầy độc tố. Nhìn cảnh tượng trước mắt, Tiêu Viêm khẽ nói, thiên hạt độc long thú chính là ở chỗ này sao? Lời vừa dứt, nhìn qua địa hình nơi này một chút, sau đó thân thể khẽ động, hai người cũng liền phóng người hướng về phía xa. Đến gần thung lũng, hai người không phi hành nữa mà dừng lại, cước bộ chậm rãi di chuyển. Ở phía sau, đám bọ cạp nhỏ rất nhanh đã xuất hiện rồi phát ra tiếng kêu. Nhất thời, khi tín hiệu phát ra, từ dưới mặt đất xuất hiện một làn khói đỏ đen quỷ dị khổng lồ xuất hiện. Ngay sau đó, làn khói đen kia dừng lại ở giữa không trung rồi lóe lên. Ở bên trong đó, thân ảnh quỷ dị của thiên độc hạt long thú xuất hiện. Theo tiếng gầm của nó vang lên, nơi đây như bộc phát ra một luồng năng lượng mạnh mẽ, bao trùm toàn bộ nơi đây, khiến Tiêu Viêm cùng Tiểu Y Tiên cũng phải giật mình. Ở bên trong luồng năng lượng màu đỏ đen kia, thân ảnh thiên độc hạt long thú ngày một rõ ràng hơn. Rất nhanh, thanh âm đã vang lên nói: "Tiểu mỹ nhân, không nghĩ tới ngươi đã tìm tới tận cửa. Một khi đã như vậy, hãy ngoan ngoãn lưu lại làm nữ nhân của ta đi. Ta chỉ đến đây đòi ngươi một vật mà thôi. Chỉ cần ngươi lưu lại làm nữ nhân của bản vương thì không thành vấn đề. Đã như vậy, ngươi hãy giao ma hạch cho ta đi." Nếu như kẻ khác nói ra lời này thì đã thành xác khô rồi. Thế nhưng ta thích ngươi, vì thế ta sẽ bắt tên kia phải chịu tội. Vừa dứt lời, thiên hạt độc long thú vỗ mạnh đôi cánh, thân hình hắn biến mất tại chỗ. Ngay khi thiên hạt độc long thú biến mất, hai mắt Tiêu Viêm híp lại, cước bộ khẽ động, liền lui ra sau vài bước. Còn tên gia hỏa kia, hắn ta rất nhanh đã lao về phía Tiêu Viêm và công kích vô cùng mãnh liệt. Cứ thế, người đuổi kẻ tránh, có thể nói tốc độ của thiên độc hạt cũng là cực nhanh. Cứ thế trong làn sương màu đỏ đen kia, rất nhanh, thân ảnh hai người như tia chớp đã lao vào nhau va chạm. Giờ khắc đó, chỉ thấy Tiêu Viêm cước bộ thi triển tam thiên lôi động, liên tục di chuyển mà thôi. Còn phía bên kia, chỉ trong giây lát, thiên độc hạt long thú đã liên tiếp tung ra hàng trăm quyền hướng về phía Tiêu Viêm. Thế nhưng đáng tiếc, toàn bộ đều bị Tiêu Viêm tránh né hết. Tuy nhiên, cái tên kia công kích vô cùng cuồng bạo, từ trên người hắn rất nhanh đã phóng ra từng luồng ánh sáng về phía Tiêu Viêm. Mỗi khi nó đánh vào vách đá, nơi đây lại phát ra những trận ầm ầm nổ vang. Lúc này, tình hình đã trở nên vô cùng nguy hiểm, công kích như vụ bão tới từ thiên độc hạt long thú, khiến Tiêu Viêm phải thi triển tam thiên lôi động tới cực hạn để tránh né. Tuy nhiên ở phía dưới, Tiểu Y Tiên cũng rất nhanh phóng ra công kích về phía con ma thú kia, khiến nó giật mình chống đỡ. Lúc này nó dừng lại, thanh âm vang lên quát: "Bản vương là chúa tể khu vực này, các người tự tiện xông đến đây thì đừng mong sống sót rời đi." Dứt lời, độc thú liền bao trùm nơi đây, khiến toàn bộ nơi này chìm trong làn sương độc đỏ sậm. Đồng thời, hai tên tứ tinh đấu tông thân cận của thiên độc hạt long thú cũng xuất hiện. Thấy tình hình có vẻ không ổn, Tiêu Viêm cũng liền xuất ra địa yêu khôi và thôi động linh hồn thiên hỏa tôn giả. Sau đó, thanh âm gấp gáp vang lên nói: "Con ma thú này đành phải nhờ tiền bối rồi. Tiểu tử, người tốt với lão phu ghê, lại tìm đến một tên gia hỏa khó giải quyết như thế này, làm sao ngươi lại gây chuyện với nó chứ? Không có biện pháp, luyện chế thân thể cho ngài không phải cần tinh huyết của thất giai ma thú sao? Được rồi, tiểu tử ngươi thắng, nhưng một mình ta không thể thu thập được nó. Tiền bối yên tâm, địa yêu khôi sẽ toàn lực yểm trợ cho người." "Được rồi, như vậy cũng không tệ chút nào." Thấy vậy, phía xa, thiên độc hạt long thú cười nhẹ nói: "Thì ra các ngươi đã có chuẩn bị khi đến đây." Nghe thế, Tiêu Viêm không đáp, anh ấy nhìn mọi người nói: "Thiên hỏa tiền bối, người nhanh một chút, những độc vật này ta với Tiểu Y Tiên sẽ chặn lại." Dứt lời, bốn người liền chia nhau ra hành động. Và liệu rằng cuộc chiến tiếp theo sẽ còn gay cấn đến nhường nào? Vậy thì hãy theo dõi tập 111 ở video tiếp theo để biết thêm chi tiết nhé. Tập 110 phần 5 đấu phá thương khung đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.